Ấn Độ, 200 năm nô lệ, lịch sử cướp đoạt tàn bạo của người Anh. Tác giả, Shashi Tharoor, tiến sĩ trường luận và ngoại giao Fletcher, Đại học Tufts, Hoa Kỳ. Năm 1920, Will Durant, một nhà sử học và triết gia trẻ người Mỹ, lần đầu tiên đặt chân lên bờ biển Ấn Độ. Ông bắt đầu chuyến hành trình vòng quanh thế giới để viết nên bộ sử đồ sộ, gồm 11 tập, câu chuyện của các nền văn minh. Nhưng theo lời chính ông kinh ngạc và phẫn nộ tột độ trước những gì ông thấy và đọc về việc Anh quốc cố ý và tàn nhẫn vắt kiệt Ấn Độ, đến nỗi ông phải gác lại công trình nghiên cứu về quá khứ, để viết một bản tố cáo đầy nhiệt huyết về tội ác vĩ đại nhất trong lịch sử loài người này. Cuốn sách ngắn của ông, Trường hợp riêng cho Ấn Độ, vẫn là một tác phẩm kinh điển, một công trình đầy lòng trắc ẩn và sự phẫn nộ sâu sắc. Nó lột trần những lời biện minh tự mãn của người Anh, gồm một chuỗi dài những hành vi tham lam, vô liêm sỉ của họ ở Ấn Độ. Durant viết, cuộc chinh phục Ấn Độ của người Anh là cuộc xâm lược và hủy diệt một nền văn minh rực rỡ bởi một công ty thương mại, công ty Đông Ấn Anh, hoàn toàn vô nguyên tắc, vô lương tâm và tham lam tiền bạc, tràn vào một đất nước tạm thời hỗn loạn và bất lực bằng lửa và gươm, hối lộ và giết chóc, sáp nhập và trộm cắp. Họ khởi đầu cái chuỗi cướp bóc bất hợp pháp lẫn hợp pháp, diễn ra tàn nhẫn suốt gần 200 năm qua. 1. Cuộc xâm chiếm Ấn Độ, khi công ty thương mại biến thành kẻ săn mồi. Lợi dụng sự sụp đổ tan rã của đế chế Mughal và sự nổi lên của vô số tiểu quốc huynh đệ, gây các cuộc chiến tương tàn khắp Ấn Độ thế kỷ 18, người Anh, thông qua công ty Đông Ấn Anh, thành công nuốt chửng một vùng đất bao la ở xứ này. Vũ khí của họ không chỉ là họng pháo gầm thét, mà còn là sự trơ trẽn, tham lam, và vô luân không biết xấu hổ. Họ mua chuộc, phế truất các Nawab, phó vương, và Maharajas, hoàng đế, vét cạn kho bạc của họ theo ý muốn, và nuốt chửng các bang qua đủ chiêu trò, kể cả cái học thuyết mất quyền kế vị, lạnh lùng, từ những năm 1840, biến đất đai canh tác của nông dân qua bao thế hệ thành tài sản riêng. Khi từng bang bản địa rơi vào tay công ty, John Sullivan, một quan chức của họ, mà ngày nay được nhớ đến nhiều hơn với tư cách là người sáng lập trạm nghỉ mát trên đồi Otakam hay Uti, Chua Chat nhận xét vào những năm 1840. Triều đình nhỏ biến mất, thương mại úa tàn, kinh đô hoang phế, người dân chìm vào cảnh khốn cùng, còn người Anh thì nở rộ, tựa hồ một miếng bọt biển hút cạn của cải từ bờ sông Hằng, rồi vắt khô chúng xuống bờ sông Thêm. Đất nước Ấn Độ mà công ty Đông Ấn Anh đặt ách thống trị, không hề là một mảnh đất hoang dại hay nghèo nàn, mà là viên ngọc lấp lánh của thế giới Trung Cổ. Những thành tựu và sự thịnh vượng của nó, sự giàu có được tạo ra bởi vô vàn ngành công nghiệp đa dạng, được mục sư Tin lành người Mỹ Sunderland, gốc Yorkshire, tóm lược đầy ấn tượng. Hầu như mọi loại hàng hóa hay sản phẩm được biết đến trong thế giới văn minh, gần như mọi sáng tạo từ khối óc và đôi tay con người, tồn tại khắp nơi, và được trân quý dù là vì công dụng hay vẻ đẹp, đều được Ấn Độ sản xuất từ rất lâu. Hầu như mọi loại hàng hóa hay sản phẩm được biết đến trong thế giới văn minh, gần như mọi sáng tạo từ khối óc và đôi tay con người, tồn tại khắp nơi, và được trân quý dù là vì công dụng hay vẻ đẹp, đều được Ấn Độ sản xuất từ rất lâu. Ấn Độ là một cường quốc công nghiệp và chế tạo, vượt xa bất kỳ quốc gia nào ở châu Âu hay châu Á. Hàng dệt may của họ, những sản phẩm tinh xảo từ khung cửi, cotton, len, vải lanh và lụa của họ, vang danh khắp thế giới văn minh. Những món trang sức tuyệt mỹ và đá quý được cắt gọt tinh xảo, thành mọi hình dáng duyên dáng. Họ tạo ra đồ gốm, đồ sứ, đồ gốm nghệ thuật đủ loại, chất lượng, có màu sắc và hình dáng đẹp đẽ. Người Ấn Độ cũng chế tạo những tác phẩm kim loại tinh xảo, sắt, thép, bạc và vàng, không thua bất cứ nơi nào trên thế giới. Họ có kiến trúc vĩ đại, ngang tầm vẻ đẹp với bất kỳ công trình nào trên thế giới. Họ có những công trình kỹ thuật đồ sộ. Họ có những thương gia lừng lẫy, doanh nhân tài ba, chủ ngân hàng và nhà tài chính lỗi lạc. Ấn Độ không chỉ là quốc gia đóng tàu hùng mạnh nhất, mà còn sở hữu nền thương mại và giao thương đường bộ, đường biển phát triển rực rỡ, trải rộng đến tất cả các quốc gia văn minh đã biết. Đó chính là Ấn Độ mà người Anh tìm thấy khi họ đặt chân đến. Vào buổi bình minh thế kỷ 18, như nhà sử học kinh tế Anh, Angus Maddison, chứng minh, tỷ trọng kinh tế của Ấn Độ trong nền kinh tế thế giới chiếm 27%, sánh ngang với tổng sản lượng của cả châu Âu cộng lại. Con số này là 24% vào năm 1700, khi kho bạc của Hoàng đế Mughal Aurangzeb chỉ thu về 100 triệu bảng Anh tiền thuế. Nhưng đến khi người Anh rời đi, con số đó đã sụt giảm thảm hại, chỉ còn hơn 3%. Lý do thật đơn giản đến tàn nhẫn,
Ấn Độ bị cai trị vì lợi ích của riêng nước Anh. Sự trỗi dậy mạnh mẽ của Vương quốc Anh suốt 200 năm, được tài trợ bằng chính sự tàn phá và bóc lột tại Ấn Độ. Tất cả bắt đầu từ công ty Đông Ấn, được thành lập theo hiến chương hoàng gia của nữ hoàng Elizabeth đệ nhất vào năm 1600, để giao thương tơ lụa, gia vị và các mặt hàng sinh lời khác của Ấn Độ. Để mở rộng hoạt động, công ty thiết lập các tiền đồn, hay nhà máy, dọc bờ biển Ấn Độ, nổi bật nhất là ở Calcutta, Madras và Bombay. Dần dà, nhu cầu bảo vệ cơ sở, nhân viên và giao thương bằng quân sự ngày càng gia tăng, bao gồm việc tuyển mộ binh lính, trong một vùng đất ngày càng chìm trong xung đột, hiến chương của họ, thậm chí cho phép họ tuyên chiến, để theo đuổi mục tiêu. Một doanh nghiệp thương mại nhanh chóng biến chất thành một đế chế chinh phạt, các trạm giao thương được củng cố bằng pháo đài, và các thương nhân bị thay thế bởi những đội quân hùng hậu. Đại diện đầu tiên của Anh, William Hawkins, nhận thấy mình bị đối xử khinh thường, vua của ông bị chế nhạo và tài sản bị xem nhẹ. Khi đại sứ Anh đầu tiên, Sir Thomas Roe, trình quốc thư vào năm 1613, tại triều đình của hoàng đế Mughal, Jehangir, người Anh khi đó chỉ là một kẻ cầu xin dưới chân vị quân vương quyền lực và xa hoa bậc nhất thế giới. Đế chế Mughal trải dài từ Kabul đến tận cùng phía đông Bengal, và từ Kashmir ở phía bắc đến Karnataka ở phía nam. Nhưng chưa đầy một thế kỷ rưỡi sau, đế chế Mughal này rơi vào cảnh sụp đổ, sau cuộc cướp phá kinh hoàng Delhi của hoàng đế Ba Tư, Nadir Shah, vào năm 1739, mọi kho báu bị cướp sạch, kinh đô Mughal bị cướp phá và đốt cháy suốt 8 tuần dài. Vàng, bạc, đá quý và đồ xa xỉ, trị giá hơn 300 triệu rupee, bị tịch thu, cùng với toàn bộ kho bạc hoàng gia và ngai vàng chim công huyền thoại của hoàng đế. Voi và ngựa bị trưng dụng, người Ba Tư để lại 30.000 xác chết rải rác trên đường phố. Người ta kể rằng, khi Nadir Shah và quân đội trở về quê nhà, họ lấy đi quá nhiều từ Ấn Độ, đến nỗi mọi loại thuế đều được miễn ở Ba Tư trong 3 năm tiếp theo. Giữa sự hỗn loạn và vô chính phủ sau đó, các phó vương, người đứng đầu các tỉnh, nhanh chóng khẳng định quyền kiểm soát các khu vực của riêng họ. Các đối thủ lao vào cuộc chiến tranh giành quyền lực, đáng chú ý là triều đại Maratha và sau này là Peshawar, làm suy yếu quyền lực trung ương. Nhiều người tự xưng là hoàng đế hoặc phó vương, dù trên danh nghĩa vẫn còn chút lòng trung thành với hoàng đế Mughal ở Delhi. Vào năm 1757, dưới sự chỉ huy của Robert, sau này là Lord Clive, công ty Đông Ấn giành chiến thắng vang dội tại Plassey, trước vị phó vương cai trị, Sirajuddaulah của Bengal. Chiến thắng này không chỉ nhờ pháo binh vượt trội, mà còn bởi một mưu đồ gian xảo hơn nhiều, liên quan đến sự phản bội bởi một trong những quý tộc thân cận nhất của vị phó vương, Mir Jafar. Công ty ngay lập tức đưa Mir Jafar lên ngai vàng, đổi lấy quyền kiểm soát thực tế Bengal. Clive nhanh chóng chuyển khoản tiền khổng lồ 2,3 triệu bảng Anh, tương đương 230 triệu bảng Anh theo tiền ngày nay, tức là toàn bộ kho bạc của vị phó vương xấu số, vào kho bạc của công ty ở Anh, như là chiến lợi phẩm của cuộc chinh phạt. Tháng 8 năm 1765, vị hoàng đế Mughal trẻ tuổi và yếu thế, Shah Alam II, bị ép buộc phải ban hành một chiếu chỉ hoàng gia, theo đó, các quan chức thu thuế của chính ông ở các tỉnh Bengal, Bihar và Orissa bị thay thế hoàn toàn bằng quan chức của công ty Đông Ấn. Một tập đoàn quốc tế với quân đội tư nhân, hợp tác cùng các vương công phải cúi đầu, giờ đây chính thức trở thành một doanh nghiệp chuyên thu thuế. Và Ấn Độ sẽ không bao giờ còn như trước nữa. Trong 100 năm sau trận Plassey, công ty Đông Ấn, với một đội quân lên tới 260.000 người vào đầu thế kỷ 19, được hậu thuẫn bởi chính phủ cùng Quốc hội Anh, nhiều thành viên trong đó là cổ đông của doanh nghiệp, thành công mở rộng quyền kiểm soát trên hầu hết Ấn Độ. Công ty chinh phục và sáp nhập một loạt các bang, vốn là lãnh thổ độc lập hoặc tự trị. Người Anh áp đặt quyền hành pháp, thông qua một chuỗi các vị giám đốc, sau này được nâng lên là toàn quyền Ấn Độ. Khi sự cai trị của người Anh mở rộng khắp xứ này, họ là những người Anh có xuất thân cao quý, được bổ nhiệm từ London. Giám đốc công ty điều tiết thương mại của đất nước, thu thuế, và áp đặt ý chí của mình lên hầu hết mọi mặt đời sống Ấn Độ. Năm 1803, quân đội công ty hành quân vào Delhi, tìm thấy vị hoàng đế Mughal già nua và khiếp sợ, đang co rúm dưới tán lỏng hoàng gia. Trong những thập kỷ tiếp theo, các lãnh địa của công ty thâu tóm thêm nhiều tiểu vương quốc Ấn Độ. Trong 8 năm sau khi nhậm chức toàn quyền Ấn Độ vào năm 1848, Lord Dalhousie tiến hành sáp nhập 1/4 triệu dặm vuông lãnh thổ từ các nhà cai trị Ấn Độ. Cho đến khi một cuộc nổi dậy công khai bùng phát chống lại họ vào năm 1857, cái gọi là cuộc binh biến Ấn Độ, dẫn đến việc Hoàng gia Anh tiếp quản các lãnh địa của công ty ở Ấn Độ vào năm sau. Lúc này,
công ty Đông Ấn đã chi phối vận mệnh của hơn 200 triệu người Ấn. Họ định đoạt đời sống kinh tế, xã hội và chính trị, định hình lại xã hội và giáo dục, giới thiệu đường sắt và tài trợ cho sự khởi đầu của cách mạng công nghiệp ở Anh. Đó là một ví dụ đáng kinh ngạc và vô tiền khoáng hậu về điều mà, trong một thời đại sau này, các nhà Marxist vào những năm 1970, nghiệt ngã dự báo cho thế giới, sự cai trị của, bởi và vì, một tập đoàn đa quốc gia. Mặc dù chiếu chỉ của Hoàng đế Mughal gọi các giám đốc công ty Đông Ấn là những người cao quý và quyền lực, những quý tộc cao cả nhất, thủ lĩnh của những chiến binh lừng lẫy, những người hầu trung thành, những người mong muốn điều tốt đẹp chân thành của chúng ta, xứng đáng với ân huệ hoàng gia của chúng ta. Nhưng thực tế, chẳng cần bất kỳ ân huệ hoàng gia nào khác, ngoài việc ký vào đường chấm chấm. Shah Alam II và những người kế vị ông sống dưới sự dung thứ của công ty, không khác gì những tù nhân và người hưởng lương hưu. Danh dự nào còn lại cho chúng ta? Nhà sử học William Dalrymple trích lời một quan chức Mughal, tên là Narayan Singh, hỏi sau năm 1765, khi chúng ta phải nhận lệnh từ một nhóm thương nhân còn chưa học được cách rửa mông. Nhưng danh dự là một mối bận tâm không liên quan đối với những người hầu trung thành và những người mong muốn điều tốt đẹp chân thành của hoàng đế ông. Công ty điều hành Ấn Độ, và như mọi công ty khác, họ chỉ có một mối bận tâm duy nhất, được chia sẻ bởi những ông chủ tư bản ở London, lợi nhuận ròng. 2. Quá trình người Anh phi công nghiệp hóa Ấn Độ. Chính phủ Anh hỗ trợ sự trỗi dậy của công ty Đông Ấn bằng nguồn lực quân sự và hải quân, các đạo luật tạo điều kiện, thường do các cổ đông của công ty trong nghị viện thúc đẩy, các khoản vay từ ngân hàng Anh, cùng một chính sách đối ngoại hỗ trợ nhằm đàn áp sự kháng cự của địa phương và đối phó với các đối thủ nước ngoài như Pháp và Hà Lan. Cuộc cách mạng công nghiệp của Anh được xây dựng trên sự tàn phá các ngành công nghiệp sản xuất hưng thịnh của Ấn Độ. Ngành dệt may là một ví dụ điển hình. Sự phá hủy ngành dệt may từ Ấn Độ của người Anh dẫn đến cuộc phi công nghiệp hóa vĩ đại đầu tiên của thế giới hiện đại. Vải dệt thủ công của Ấn Độ rất được ưa chuộng ở Anh. Trong nhiều thế kỷ, những người thợ dệt thủ công ở Bengal sản xuất một số loại vải được ưa chuộng nhất thế giới, đặc biệt là vải muslin mịn nhẹ như không khí dệt, được các nhà may châu Âu săn đón. Cho đến giữa thế kỷ 18, hàng dệt của Bengal vẫn đang được xuất khẩu sang Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ và Ba Tư ở phía Tây, và sang Java, Trung Quốc và Nhật Bản ở phía Đông, theo các tuyến đường thương mại được thiết lập tốt, cũng như sang châu Âu. Giá trị xuất khẩu dệt may của riêng Bengal được ước tính vào khoảng 16 triệu rupee hàng năm vào những năm 1730, trong đó, khoảng 3 đến 6 triệu rupee được các thương nhân châu Âu ở Ấn Độ xuất khẩu, tương đương gần 2 triệu bảng Anh, một khoản tiền đáng kể trong một thời đại mà kiếm được một bảng Anh mỗi tuần đã là một người giàu có. Ngoài ra, xuất khẩu tơ lụa từ Bengal trị giá thêm 6,3 triệu rupee hàng năm cho đến năm 1738, sau đó giảm xuống khoảng 3 triệu. Đến năm 1757, khi người Anh chỉ là thương nhân chứ không phải người cai trị, nhu cầu của họ được ước tính giúp tăng sản lượng dệt may và tơ lụa của Bengal lên tới 33%. Ngành dệt may Ấn Độ trở nên sáng tạo, đổi mới và năng suất hơn, xuất khẩu bùng nổ. Nhưng khi các thương nhân Anh nắm quyền, mọi thứ đã thay đổi. Khi nắm quyền, người Anh, nói một cách ngắn gọn, là tàn nhẫn. Họ ngừng trả tiền cho hàng dệt và tơ lụa bằng bảng Anh mang từ Anh sang, thay vào đó, họ chọn trả từ doanh thu thu được từ Bengal, và đẩy giá xuống thấp hơn nữa. Họ đẩy các nhà mua hàng nước ngoài khác ra khỏi thị trường và thiết lập độc quyền của công ty. Họ cắt đứt thị trường xuất khẩu cho hàng dệt Ấn Độ, làm gián đoạn các mối liên kết thương mại độc lập lâu đời. Khi ngành sản xuất của Anh phát triển, họ đi xa hơn. Hàng dệt Ấn Độ vốn rẻ một cách đáng kinh ngạc, đến nỗi các nhà sản xuất vải của Anh không thể cạnh tranh. Vì thế, người Anh muốn chúng bị loại bỏ. Lính của công ty Đông Ấn làm theo, họ đập phá khung cửi của một số thợ dệt Bengali. Theo ít nhất một tài liệu đương thời, cũng như niềm tin rộng rãi, mặc dù không thể kiểm chứng, bẻ ngón tay cái của họ để họ không thể hành nghề. Tuy nhiên, sự hủy diệt thô bạo không phải là tất cả. Các thủ đoạn hiện đại tinh vi hơn cũng được áp dụng, dưới hình thức áp đặt thuế và thuế quan 70 đến 80% đối với bất kỳ loại hàng dệt Ấn Độ nào còn sót lại, khiến việc xuất khẩu chúng sang Anh không còn khả thi. Do đó, vải Ấn Độ không còn rẻ nữa. Trong khi đó, hàng đống vải Anh rẻ tiền, rẻ hơn cả những gì các nghệ nhân Bengali được trả lương thấp có thể làm ra, tràn ngập thị trường Ấn Độ, từ các nhà máy hơi nước mới của Anh. Người Ấn Độ khó có thể áp đặt thuế quan trả đũa đối với hàng hóa Anh, vì người Anh kiểm soát các cảng và chính phủ, và quyết định các điều khoản thương mại có lợi cho chính họ.
Ấn Độ từng chiếm 23% thị phần thương mại dệt may toàn cầu vào đầu thế kỷ 18, nhưng điều này đã bị phá hủy. Nhà quản trị kiên trung của công ty Đông Ấn, Lord William Bentinck, viết rằng, xương của những người thợ dệt bông đang tẩy trắng các vùng đồng bằng của Ấn Độ. Ấn Độ vẫn trồng bông, nhưng chủ yếu để gửi sang Anh. Đất nước không còn dệt hay kéo sợi nhiều nữa, những người thợ dệt lành nghề trở thành những kẻ ăn xin. Một minh họa rõ ràng về sự tàn phá này có thể thấy ở Dhaka, từng là trung tâm lớn về sản xuất vải muslin, nơi dân số giảm từ vài trăm nghìn vào năm 1760 xuống còn khoảng 50.000 vào những năm 1820. Phù hợp thay, Dhaka, nay là thủ đô của Bangladesh, một lần nữa là một trung tâm sản xuất dệt may và quần áo thịnh vượng. Tất nhiên, xuất khẩu dệt may của Anh sang Ấn Độ đã tăng vọt. Đến năm 1810, con số này đạt 60 triệu thước vải cotton mỗi năm. Năm 1838, con số này tăng lên 968 triệu thước, và mốc 1 tỷ thước được vượt qua vào năm 1850, bình quân hơn 3 thước mỗi năm cho mỗi người Ấn Độ, đàn ông, phụ nữ và trẻ em. Việc người Anh phá hủy các ngành công nghiệp thủ công truyền thống, thông qua những chính sách thương mại tàn độc, không chỉ gây đau khổ cho các nghệ nhân. Nó còn tạo ra một hiệu ứng domino, đẩy toàn bộ nền kinh tế và xã hội Ấn Độ vào vòng xoáy nghèo đói. Chính sách độc quyền sản xuất công nghiệp của Anh đẩy hàng triệu người Ấn Độ chuyển sang lao động nông nghiệp, nhưng dân số của họ vượt quá khả năng chịu đựng của đất đai. Trong nhiều gia đình nông thôn Ấn Độ, nơi phụ nữ thường kéo sợi và dệt vải tại nhà, còn đàn ông làm ruộng, giờ đây cả hai nguồn thu nhập đều bị ảnh hưởng nặng nề. Khi thời tiết khắc nghiệt hoặc hạn hán tàn phá mùa màng, công việc nông nghiệp đình trệ, không còn nguồn thu nhập dự phòng từ nghề dệt vải. Cả gia đình phải đối mặt với cảnh đói nghèo. Những người biện hộ cho đế chế cho rằng, hàng dệt Ấn Độ bị xóa sổ bởi máy móc của cách mạng công nghiệp Anh, giống như hàng dệt thủ công truyền thống biến mất ở châu Âu và phần còn lại của thế giới, chứ không phải do chính sách cố ý của Anh. Theo cách lý giải này, nếu họ không sụp đổ trước quyền lực của Anh, những người thợ dệt sẽ bị thay thế trong vòng 50 năm, bởi các nhà máy dệt Ấn Độ sử dụng máy móc hiện đại. Do đó, những người thợ dệt Ấn Độ chỉ đơn thuần là nạn nhân của sự lỗi thời về công nghệ. Có thể hợp lý rằng, theo thời gian, hàng dệt thủ công sẽ gặp khó khăn khi cạnh tranh với hàng dệt sản xuất hàng loạt bằng máy móc. Nhưng chắc chắn, họ có thể giữ được một thị trường ngách, như họ vẫn làm cho đến ngày nay ở Ấn Độ. Ít nhất quá trình đó sẽ diễn ra tự nhiên và dần dần, ở một Ấn Độ tự do, thậm chí có thể bị trì hoãn bởi các mức thuế bảo hộ thuận lợi đối với hàng nhập khẩu của Anh từ các nhà máy dệt, thay vì bị thực hiện một cách tàn bạo bởi sắc lệnh của Anh. Nhiều nhà sản xuất Ấn Độ chắc chắn sẽ tự nhập khẩu công nghệ, nếu có cơ hội nâng cấp các xưởng dệt may của họ. Mức lương thấp hơn của công nhân Ấn Độ sẽ luôn mang lại cho họ một lợi thế cạnh tranh so với các đối thủ châu Âu trên một sân chơi bình đẳng. Dưới chế độ thực dân, tất nhiên, sân chơi không bình đẳng. Thế kỷ 19 kể cho chúng ta một câu chuyện buồn về sự tuyệt chủng của hàng dệt Ấn Độ và sự thay thế của chúng bằng hàng dệt Anh. Trong hầu hết thời kỳ thuộc địa, câu chuyện về ngành sản xuất của Ấn Độ là sự tước đoạt, thay thế và thất bại. Những gì xảy ra với hàng dệt của Ấn Độ được lặp lại trên diện rộng với tất cả các ngành khác. Từ một quốc gia sản xuất vĩ đại được Sunderland mô tả, Ấn Độ trở thành một nước xuất khẩu đơn thuần nguyên liệu thô và thực phẩm, bông thô, cũng như đay, tơ lụa, than đá, thuốc phiện, gạo, gia vị và trà. Với sự sụp đổ của ngành sản xuất và việc loại bỏ hàng hóa sản xuất khỏi danh sách xuất khẩu, thị phần xuất khẩu sản xuất của Ấn Độ trên thế giới giảm từ 27% xuống còn 2% dưới sự cai trị của Anh. Xuất khẩu từ Anh sang Ấn Độ, tất nhiên, tăng vọt khi cán cân thương mại của Ấn Độ đảo ngược, một quốc gia xuất khẩu lớn trở thành một nước nhập khẩu, hàng hóa Anh vào thị trường Ấn Độ được miễn thuế, trong khi luật pháp và quy định của Anh bóp nghẹt các sản phẩm của Ấn Độ, họ không thể cạnh tranh công bằng về chất lượng hoặc giá cả. Dưới thời Anh, tỷ trọng công nghiệp trong GDP của Ấn Độ chỉ là 3,8% vào năm 1913, ở đỉnh điểm đạt 7,3% khi người Anh rời đi vào năm 1947. Tương tự, tỷ trọng hàng hóa sản xuất trong xuất khẩu của Ấn Độ chỉ tăng chậm lên mức cao nhất là 30% vào năm 1947. Và vào cuối thời kỳ cai trị của Anh, ngành công nghiệp hiện đại chỉ sử dụng 2,3 triệu người, trong tổng dân số 330 triệu người của Ấn Độ. 3. Ấn Độ, bầu sữa ngọt của người Anh. Nhưng những tác động tai hại của sự cai trị của người Anh không dừng lại ở đó. Thu thuế và hành vi trộm cắp được gắn mác thu thuế, nhanh chóng trở thành hình thức bóc lột ưa thích của người Anh. Ấn Độ bị đối xử như một con bò sữa, những khoản thu nhập chảy vào kho bạc London,
được bá tước Chatham mô tả là sự cứu rỗi của một quốc gia, một món quà từ thiên đường. Người Anh đã vắt kiệt Ấn Độ, ước tính 18 triệu bảng Anh mỗi năm, từ năm 1765 đến 1815. Comte de Châtelet, đại sứ Pháp tại London, viết, chỉ có vài vị vua ở châu Âu giàu hơn các giám đốc của công ty Đông Ấn Anh. Hệ thống thuế của công ty, thường ở mức tối thiểu 30% thu nhập, nặng nề đến nỗi 2/3 dân số Ấn Độ dưới sự cai trị của Anh vào cuối thế kỷ 18, phải bỏ xứ ra đi. Duran viết rằng, những người nợ thuế bị nhốt trong lồng, phơi mình dưới ánh mặt trời thiêu đốt. Những người cha bán con mình để trang trải các khoản thuế ngày càng tăng. Thuế chưa thanh toán đồng nghĩa với việc bị tra tấn để trả tiền, còn đất đai của nạn nhân khốn khổ bị người Anh tịch thu. Công ty Đông Ấn đã tạo ra, lần đầu tiên trong lịch sử Ấn Độ, hình ảnh người nông dân không đất đai, bị tước đoạt nguồn sống truyền thống. Trớ trêu thay, trong quá khứ, các nhà cai trị Ấn Độ phần lớn duy trì tài chính cho chế độ của họ, không phải bằng cách đánh thuế nông dân, mà bằng cách khai thác các mạng lưới thương mại, cả khu vực và toàn cầu. Sự tham lam của công ty là một sự phá vỡ đáng kinh ngạc khỏi chuẩn mực thịnh hành. Tham nhũng, dù không phải là không tồn tại ở Ấn Độ trước đây, lại đạt đến một mức độ mới dưới thời cai trị của người Anh, đặc biệt vì công ty đòi hỏi những khoản thanh toán từ người Ấn Độ, vượt quá khả năng chi trả của họ, phần còn lại phải được thu bằng cách hối lộ, cướp bóc và thậm chí là giết người. Mọi người và mọi thứ, như ấn bản năm 1923 của cuốn lịch sử Ấn Độ Oxford ghi nhận, đều được giao bán. Những kẻ thực dân như Robert Clive, người chiến thắng trong trận Plassey mang tính bước ngoặt vào năm 1757, được xem là khởi đầu quyết định cho sự cai trị của Anh ở Ấn Độ. Ông ta không hề xấu hổ về sự tham lam và hối lộ của mình. Ngay trong lần đầu trở về Anh, Clive mang về nhà 234.000 bảng Anh từ những chiến công ở Ấn Độ, tương đương 23 triệu bảng Anh theo tiền ngày nay, biến ông thành một trong những người giàu nhất châu Âu. Ông và những người theo ông mua các khu vực mục nát ở Anh bằng số tiền cướp được ở Ấn Độ, trong khi công khai ca ngợi sự kiềm chế của bản thân vì đã không cướp nhiều hơn. Clive quay lại Ấn Độ vào năm 1765, rồi trở về Anh 2 năm sau đó, với một gia tài ước tính 400.000 bảng Anh, 40 triệu bảng Anh ngày nay. Sau khi chấp nhận hàng triệu rupee tiền, quà tặng, áp đặt một khoản cống nạp hàng năm, tự ý lấy bất kỳ món trang sức nào lọt vào mắt xanh, từ kho bạc của những người ông đã khuất phục, và bán lại các món đồ ở Anh với giá gấp 5 lần giá của chúng ở Ấn Độ, Clive tuyên bố. Một thành phố giàu có nằm trong tay tôi, những chủ ngân hàng giàu có nhất của nó phải đấu giá để giành lấy nụ cười của tôi. Tôi bước qua những hầm chứa chỉ mở riêng cho tôi, chất đầy vàng và đá quý. Khi tôi nghĩ về sự giàu có kỳ diệu của đất nước đó, và phần tương đối nhỏ mà tôi đã lấy đi, tôi kinh ngạc trước sự tiết độ của chính mình. Người Anh thậm chí còn trơ trẽn gọi ông là Clive của Ấn Độ, như thể ông thuộc về đất nước đó, trong khi tất cả những gì ông thực sự làm là đảm bảo một phần lớn của đất nước thuộc về ông ta. Quy mô và mức độ trộm cắp của Anh ở Ấn Độ có thể được đánh giá qua tác động của sự giàu có thu được từ Ấn Độ đối với chính nước Anh. Trong bài tiểu luận về tiểu sử Clive, chính trị gia và là nhà sử học thế kỷ 19, Lord Thomas Babington Macaulay đã đi xa hơn các chi tiết cuộc đời Clive để công kích một số thế lực lớn hơn mà thành công của ông ta đặt nền tảng. Điều này không có nghĩa là Macaulay là một đối thủ của đế chế. Ông này phục vụ công ty Đông Ấn với nhiều vai trò khác nhau, và gọi nó là tập đoàn vĩ đại nhất thế giới. Bài phê bình gay gắt của Macaulay nhắm vào các nabob, thuật ngữ được dùng để chỉ những nhân viên công ty Đông Ấn, trở về Anh sau khi kiếm được tài sản ở Ấn Độ. Ông viết, các nabob, trỗi dậy từ chốn vô danh, họ tích lũy của cải khổng lồ, họ phô trương một cách ngạo mạn, họ tiêu xài hoang phí, thể hiện sự lúng túng và một chút vẻ phô trương của những kẻ mới nổi. Họ đẩy giá mọi thứ trong khu vực lân cận của họ lên cao, từ trứng tươi đến các khu vực bầu cử mục nát. Cuộc sống của họ lấn át cả các công tước, xe ngựa của họ lộng lẫy hơn của thị trường London. Những ví dụ về các gia đình lớn và bị quản lý tồi tệ của họ, làm hư hỏng một nửa số người hầu trong nước. Nhưng, bất chấp chuồng ngựa và đám đông người hầu, đồ bạc và đồ sứ Dresden, thịt nai và rượu Burgundy, họ vẫn là những kẻ thấp kém. Chẳng cần nhiều công sức để kiếm tiền nếu bạn là người Anh ở Ấn Độ. Quan chức công ty Richard Bowell khoe khoang với cha mình vào năm 1768 rằng Ấn Độ là con đường chắc chắn dẫn đến sự thịnh vượng. Một chút chú ý vừa phải, và việc ông không hoàn toàn ngốc nghếch là những phẩm chất đủ để đạt được sự giàu có. Các nabob thường là những quan chức công ty tự kinh doanh riêng trong khi vẫn làm việc cho công ty.
Điều này cực kỳ sinh lợi, xét đến sự độc quyền của công ty trên các lãnh thổ của mình. Lợi nhuận 23% được coi là dấu hiệu của một người khiêm tốn, còn những khoản tiền cao hơn rất nhiều là điều bình thường. Cha của Clyde, theo sát sự nghiệp của con trai mình ở Ấn Độ, nhận ra rằng tài sản của gia đình phụ thuộc vào của cải cướp được từ Ấn Độ. Ông viết cho con trai vào năm 1752, vì hành vi và lòng dũng cảm của con trở thành câu chuyện công khai của cả quốc gia, đây là thời điểm để tăng tài sản của con, hãy tận dụng cơ hội hiện tại trước khi con rời khỏi đất nước. Và Clyde đã làm vậy, mua ghế trong nghị viện cho cha và chính mình, giành được tước hiệu quý tộc của xứ Ireland. Chính trị gia Ích Horace Walpole viết, đây là ngôi nhà kim cương của Lord Clyde, đây là phố Leadenhall, cột đổ vỡ này là một phần của cung điện của một công ty thương nhân, những người từng là chủ của Bengal. Họ làm hàng triệu người ở Ấn Độ chết đói bằng độc quyền và cướp bóc, họ cũng gần như gây ra nạn đói ở quê nhà bằng sự xa hoa, do tài sản giàu có của họ gây ra, sự giàu có đó đẩy giá mọi thứ lên cao, cho đến khi người nghèo không thể mua được bánh mì. Anh em nhà Cockerell, John và Jack, cả hai đều phục vụ công ty Đông Ấn vào nửa sau thế kỷ 18, xây dựng một cung điện Ấn Độ ở trung tâm Cotswold, hoàn chỉnh với mái vòm hình củ hành xanh, vòm hình ô và mái hiên nhô ra, vườn Moghul, đài phun nước rắn, đền thờ Surya, Lingam Shiva, cùng với những con bò Nandi canh giữ điển trang. Dinh thự Sejinkote được thiết kế bởi người em nhà Cockerell thứ ba, người chưa từng đến Ấn Độ, kiến trúc sư Samuel Pepys Cockerell, vẫn đứng vững cho đến ngày nay. Một tượng đài lạc lõng cho sự xa hoa, từ những chiến lợi phẩm của các Nabob. Nhưng chính những viên kim cương Ấn Độ mà các Nabob mang về Anh, khiến cho đế chế trở nên hiện thực trong mắt công chúng Anh. Chúng là biểu tượng của tiền bạc mới, cho thấy khi Anh trở thành một cường quốc đế quốc, đất nước này đang được chuyển hóa. Nhưng giới quý tộc cũ lại khinh bỉ giới nhà giàu mới nổi. Nhiều người trong giới thượng lưu không muốn kim cương làm vấy bẩn đôi tay của những người đàn ông Anh tốt. Như Horace Walpole mỉa mai vào năm 1790, nước Anh bây giờ là gì? Một bãi rác của cải Ấn Độ. Walpole hy vọng quốc gia của mình sẽ cố gắng hành động trung thực hơn so với các Nabob trong việc mang về những viên kim cương của Bengal. Ông sẽ không, ông viết, hành xử như các Nabob, đổi lấy tất cả kim cương của Lord Clyde. Cuối thế kỷ 18 và đầu thế kỷ 19, kim cương của các Nabob không được ca ngợi là những viên ngọc trên vương miện đế quốc của Anh, hay những biểu tượng đế quốc đáng quý như viên kim cương Kohinoor nổi tiếng sau này. Thay vào đó, chúng vừa bị ghen tị, vừa bị tấn công, như những mặt hàng nhập khẩu làm hao tốn túi tiền của người Anh trong nước, và đe dọa thay đổi nền chính trị Anh một cách cơ bản. Có lẽ, nhân viên công ty sớm nhất mang kim cương Ấn Độ lên trang nhất, và do đó thánh hóa kim cương Ấn Độ như một hình tượng đế quốc, là Thomas Pitt, thống đốc Madras. Vào năm 1702, Pitt mua, với giá 24.000 bảng Anh, một khoản tiền đáng kể, nằm ngoài tầm với của 99% người Anh, một viên kim cương được cho là viên ngọc quý đẹp nhất thế giới. Pitt vận chuyển viên ngọc 400 carat này đến Anh, gọi nó trong các bức thư của mình là mối quan tâm lớn nhất của tôi, và tất cả của tôi. Ngay sau khi viên kim cương của ông an toàn đến Anh, ông từ bỏ chức thống đốc, mua một điền trang lớn, và chi trả hậu hĩnh để có một ghế trong nghị viện. Nhà sử học người Anh, John Key, kể với chúng ta những tin đồn hoang dã xoay quanh viên kim cương của Pitt, một tin đồn cho rằng nó bị giật khỏi hốc mắt của một vị thần Hindu, hoặc được buôn lậu từ các mỏ bởi một nô lệ, người giấu nó trong một vết cắt tự gây ra ở đùi. Viên kim cương Pitt trở thành một truyền thuyết. Nó đại diện cho sự giàu có tràn lan ở Ấn Độ, sức mạnh của Anh trong việc vắt kiệt sự giàu có đó, cùng sự xa hoa đi kèm với quyền lực ở Ấn Độ, đặc biệt, nếu bạn là người Anh. Quan điểm truyền thống của người Anh về sự giàu có, dựa trên quyền sở hữu đất đai, vốn, thông qua sự vững chắc của nó, biểu thị một sự ổn định trần tục. Vì đất đai được giữ trong một thời gian dài, nó phản ánh hệ thống phân cấp và ngụ ý một cảm giác vĩnh cửu. Điều này thay đổi phần nào nhờ sự xuất hiện của tầng lớp thương gia, nhưng viên kim cương Pitt đại diện cho một mô hình thay thế kịch tính, dựa trên một điều gì đó mạo hiểm hơn nhiều. Đó là những cuộc khai thác thuộc địa, nếu không muốn nói là sự bóc lột. Chủ sở hữu những viên kim cương này, thoát khỏi giới hạn của các nguồn của cải truyền thống, để có được thứ có thể thu được từ các doanh nghiệp thuộc địa, mà không phải thông qua thừa kế truyền thống. 15 năm sau khi mang viên kim cương từ Ấn Độ về, Thomas Pitt bán nó cho nhiếp chính Pháp, Đức d'Orléans, với số tiền khổng lồ 135.000 bảng Anh, gần gấp 6 lần số tiền ông đã mua. Khoản tiền khổng lồ đó, trị giá hàng triệu bảng Anh theo tiền ngày nay, mua cho gia đình Pitt một vị trí mới trong xã hội Anh.
Một viên kim cương Ấn Độ mang lại một bệ phóng tài chính cho một triều đại Anh, mà chỉ trong thời gian rất ngắn, sẽ sản sinh ra hai thủ tướng, cháu trai của ông, William Pitt, bá tước Chatham thứ nhất, và con trai của Chatham, William Pitt, trẻ hơn. Nói cách khác, các nabob và tiền của họ đang thay đổi nền chính trị Anh trong quá trình mở rộng đế chế Ấn Độ của Anh vào cuối thế kỷ 18. Như một bài luận trên tạp chí The Gentleman Magazine xuất bản vào năm 1786, công ty may mắn mang về nhà mỗi năm một số lượng đủ lớn những quý ông kiểu mới, với những phong tục, cách cư xử và nguyên tắc mới, những người lấp đầy các văn phòng của các quý ông nông thôn cũ. Công ty Đông Ấn không còn chỉ là một mối bận tâm thương mại, nó vượt xa các điều khoản của hiến chương ban đầu. Một số người ở Anh lo ngại và báo động, họ triệu tập Clive trước Quốc hội để giải thích hành động của ông ở Ấn Độ, cũng như khối tài sản ông đã kiếm được ở đó. Chính phủ của bá tước Chatham, hậu duệ của Pitt, tìm cách khẳng định quyền tối cao của Quốc hội đối với công ty vào năm 1766, nhưng do sức khỏe kém của chính ông, và vì nhiều nghị sĩ thực tế là cổ đông của công ty, nỗ lực này không quá thành công. Thật vậy, mãi đến khi đạo luật điều chỉnh của Lord North được thông qua vào năm 1773, thì Quốc hội mới giành được một mức độ kiểm soát nhất định đối với các hoạt động của công ty ở Ấn Độ. Nhưng ngay cả khi đó, đa số nghị sĩ vẫn có lợi từ thành công của công ty, họ thông qua một đạo luật tạo điều kiện thay vì các luật hạn chế. William Pitt trẻ hơn, cuối cùng thông qua đạo luật Ấn Độ vào năm 1784, thành lập một hội đồng kiểm soát, với quyền phê duyệt hoặc ra lệnh cho công ty, để kiểm soát các loại hành vi từng làm giàu cho tổ tiên của chính ông. Tuy nhiên, bất chấp mọi lời nói về cải cách, vào năm 1784, tờ London Chronicle liệt kê tên của 29 thành viên Quốc hội, có liên hệ trực tiếp với Ấn Độ, kèm theo nhiều người khác sở hữu cổ phần trong công ty. Các quan chức công ty cũng không nhận thức được tác động từ hành động của mình. Nam tước tên Mert, người với tên John Shaw, trở thành Tổng đốc Ấn Độ từ năm 1793 đến 1797, chỉ ra trong một biên bản ngay từ năm 1789, rằng, công ty Đông Ấn vừa là thương nhân vừa là chủ ở Ấn Độ, với tư cách là người trước, họ độc chiếm thương mại của Ấn Độ, trong khi với tư cách là người sau, họ chiếm đoạt doanh thu của nó. Tên Mert chỉ ra sự bất công của các chính sách bóc lột, sự rút ráo tiền bạc và tài nguyên từ đất nước sang châu Âu, sự sụp đổ của thương mại nội bộ Ấn Độ, vốn từng thịnh vượng trước những cuộc cướp phá của công ty. Có rất nhiều ghi chép về sự phản bội, mưu mẹo và lòng tham, mà công ty Đông Ấn vắt kiệt của cải từ các vương công bản địa, và sau đó lật đổ họ để chiếm đoạt lãnh thổ của họ. Năm 1787, khi Quốc hội Anh luận tội bất thành Warren Hastings, một trong những tổng đốc tham lam nhất trong số nhiều tổng đốc biến chất của công ty, một vài ví dụ minh họa được nêu ra. Hastings chấp nhận những khoản hối lộ cá nhân đáng kể, và sau đó tiếp tục gây chiến chống lại người hối lộ. Người ta tự hỏi, liệu nên lên án sự tham lam của ông hay ngưỡng mộ ông, vì thực tế là, mặc dù được trả tiền, ông vẫn từ chối bị mua chuộc. Sự trơ trẽn của ông trong những vấn đề như vậy buộc người ta phải ngưỡng mộ. Khi ông tra tấn và vắt kiệt mọi kho báu từ tài sản của các phụ nữ quý tộc góa bùa của xứ Ao, Hastings thông báo cho hội đồng, ông nhận được một món quà, 10 lakh rupee, trị giá 100.000 bảng Anh thời đó, một gia tài đáng kể, từ chiến lợi phẩm, và yêu cầu họ chính thức cho phép giữ nó cho mình. Hội đồng quản trị, không nghi ngờ gì nữa, lưu tâm đến khoản tiền lớn hơn sẽ được ghi vào bảng cân đối kế toán của công ty, sẵn sàng đồng ý. Burke, trong bài phát biểu khai mạc tại phiên luận tội Hastings, cũng buộc tội công ty Đông Ấn về những hành động tàn ác chưa từng thấy và sự tàn phá gần như không tên. Những tội ác nảy sinh từ những ý định độc ác của con người về lòng tham, sự tàn bạo, kiêu ngạo, độc ác, ngạo mạn, vô lễ. Ông mô tả một cách chi tiết đau đớn và sống động về việc những người thu thuế do anh bổ nhiệm, trừng phạt những phụ nữ Bengali như thế nào, họ bị lôi ra ngoài, trần truồng và phơi bày trước công chúng, bị roi vọt trước tất cả mọi người. Họ dùng những cành sắc của cây tre chẻ đôi, kẹp vào núm vú của phụ nữ và giật chúng ra khỏi cơ thể, những câu từ ghê rợn, khiến vợ Sheridan ngất xỉu vì kinh hoàng ngay trong quốc hội, phải được đưa ra ngoài trong tình trạng đau khổ. Nhiều cáo trạng nữa được đưa ra bởi giọng nói du dương và hùng hồn của Sheridan và Chuck James Fox, nhưng cuối cùng, Hastings được tuyên bố trắng án, khôi phục hình ảnh của đế chế trong mắt công chúng Anh, và biện minh cho sự tàn bạo tiếp tục của nó trong một thế kỷ rưỡi nữa. Nhưng vấn đề còn vượt xa Hastings. Nhà thuyết giáo William Howitt, phát biểu vào năm 1829, khi công ty vẫn còn nắm quyền, than thở rằng, cảnh tượng bóc lột, cướp bóc và tàn phá mà Ấn Độ trở thành dưới bàn tay chúng ta,
điều đó diễn ra trên toàn bộ dân số, tạo thành một trong những phần đáng hổ thẹn nhất trong lịch sử loài người. Chỉ có một mục đích khi đến đó và một lợi ích khi ở đó. Đó là một vùng đất được thánh hóa, hay đúng hơn, bị định đoạt, cho sự cướp bóc độc quyền của một số đặc quyền. Các quan chức cao nhất trong chính phủ có động cơ mạnh mẽ nhất để tham nhũng. Do đó, không thể kiểm soát sự tham nhũng đó ở những người dưới quyền họ. Mọi người, ở mọi bộ phận, dù là dân sự, quân sự hay thương mại, đều chắc chắn nhận được những món quà lộng lẫy. Ngay cả Lord Macaulay, người đánh giá rất cao công ty và được công ty thuê trong nhiều năm, cũng phải viết sự quản lý tồi tệ của người Anh đạt đến mức dường như không tương thích với sự tồn tại của xã hội. Các nhân viên của công ty buộc người bản địa phải mua đắt và bán rẻ. Những khối tài sản khổng lồ do đó nhanh chóng được tích lũy ở Calcutta, trong khi 30 triệu con người bị đẩy đến tận cùng của sự khốn khổ. Họ chưa bao giờ phải sống dưới sự chuyên chế như thế này. Macaulay nói thêm rằng, trong khi các chế độ độc ác có thể bị lật đổ bởi một dân tộc bị áp bức, người Anh không dễ bị đánh đuổi như vậy. Một cáo buộc như vậy, đến từ một người Anh tự do và là kiến trúc sư của đế chế, là không thể bác bỏ. 4. Ấn Độ, đất nước tự trả tiền để mua sự áp bức của chính mình. Thật đáng để xem xét mức độ mà các cuộc tranh luận tại Hạ viện về Ấn Độ bị chi phối bởi những con số về doanh thu từ Ấn Độ, những con số mà đối với nhiều người, dường như biện minh cho mọi thủ đoạn mà các quan chức công ty Đông Ấn đã sử dụng, và đồng thời, mức độ mà những người quan sát đương thời phải kinh hoàng trước những hành vi quá mức xảy ra dưới danh nghĩa của đất nước họ. Giám mục Heber, người mà sự khinh miệt đối với việc thờ cúng thần tượng, khiến ông viết những câu nổi tiếng về một vùng đất, nơi mọi viễn cảnh đều làm hài lòng, và chỉ con người là đồi bại, viết vào năm 1826 rằng, nông dân ở các tỉnh thuộc công ty, nhìn chung, sống tệ hơn, nghèo hơn và mất tinh thần hơn, so với thần dân của các tiểu vương bản địa. Trong một lời thú nhận phi thường, một quan chức Anh ở Bengal, Frederick Johnson, làm chứng trước Hạ viện vào năm 1833. Nguyên tắc cơ bản của người Anh là làm cho toàn bộ dân tộc Ấn Độ phục tùng, bằng mọi cách có thể, vì lợi ích đế quốc và lợi ích của chính họ. Người Ấn Độ bị đánh thuế đến mức tối đa, mỗi tỉnh liên tiếp, khi rơi vào tay chúng ta, trở thành một địa bàn để bóc lột cao hơn. Chúng ta luôn tự hào rằng, chúng ta tăng doanh thu cao hơn nhiều so với những gì các nhà cai trị bản địa có thể vắt kiệt. Những nhà cai trị bản địa đó, có thể không đủ tiêu chuẩn để nhận một giải thưởng quản trị tốt của Liên Hợp Quốc hiện đại, nhưng công ty Đông Ấn, như So thừa nhận, chắc chắn tồi tệ hơn. Nơi nào người Anh không chọn cai trị trực tiếp, họ dựng lên những lãnh chúa của các tiểu vương quốc, liên minh với mục tiêu của họ. Những nhà cai trị quyền lực này bị tính phí rất lớn, để đổi lấy việc được đặt lên ngai vàng, cũng như để được bảo vệ khỏi các quốc gia thù địch, một phiên bản đế quốc của kiểu tiền bảo kê mà mafia sau này thực hiện. Các vương công liên minh với công ty, phải trả tiền hậu hĩnh cho các đơn vị quân đội Anh trong vương quốc của họ, được đặt ở đó để đảm bảo an ninh cho bản thân họ. Nếu các nhà cai trị này không trả, những đơn vị quân đội Anh có thể quay lại chống lại họ. Chẳng hạn, vào đầu thế kỷ 19 ở Hyderabad, vị quý tộc cai trị bang Hyderabad, gọi là Nizam, bị ép buộc phải ký vào thỏa thuận bảo hộ của Anh, với chi phí cắt cổ mà công ty tự ý đặt ra. Chẳng hạn, viên chỉ huy người Anh nhận được 3.000 bảng Anh một tháng một cách vô lý. Tất cả các khoản thanh toán cho người Anh đều được ghi nợ vào kho bạc của ông, khiến ông phải vay tiền với lãi suất 24%, từ một ngân hàng được thành lập vào năm 1814, bởi một cộng sự của tổng đốc công ty. Hậu quả là, Nizam nợ hàng triệu bảng Anh cho ngân hàng. Những tiếng nói đau buồn đặt ra khẩu hiệu cho hoàn cảnh của ông, Nisi tội nghiệp trả tiền cho tất cả. Một sắp xếp tương tự cũng làm khốn khổ phó vương của Accord ở phía Nam, người mà, các khoản nợ, với công ty vượt quá khả năng chi trả, đến nỗi ông phải nhượng lại hầu hết các lãnh thổ của mình cho người Anh, như một hình thức trả nợ. Sau khi giành được quyền thu thuế, ngay từ những ngày đầu nắm quyền bá chủ, người Anh đã tiến hành vắt kiệt nông dân Ấn Độ. Một mặt, họ có rất ít quan chức được cử đến nông thôn để thu thuế. Mặt khác, họ không thể hoàn toàn tin tưởng những người đại diện này, do đó, công ty đặt ra một bộ quy tắc bằng văn bản chi phối việc thu thuế. Trước đây, các nhà lãnh đạo địa phương từng hiểu rõ điều kiện lãnh thổ cai trị của mình, đưa ra những khoản miễn giảm hợp lý cho hạn hán, mất mùa, hoặc thậm chí, cho hoàn cảnh gia đình khó khăn cùng những trường hợp khẩn cấp, như đám tang và đám cưới. Giờ đây, những người thu thuế của Anh cai trị bằng một cuốn sổ quy tắc, không cho phép bất kỳ khoảng trống nào để đàm phán, hoặc ít nhất, phù hợp với các vấn đề địa phương tại một thời điểm nhất định.
Mục tiêu của hệ thống mới là đảm bảo việc thu thuế của công ty mà không cần phải đàm phán với giới tinh hoa địa phương của Ấn Độ. Ý tưởng là thay thế cuộc trò chuyện trực tiếp bằng các quy tắc bằng văn bản. Các quy tắc nhấn mạnh rằng, chủ đất phải trả một khoản tiền cố định hàng tháng một cách đúng hẹn, và không làm xáo trộn hòa bình. Nhưng hệ thống này làm suy yếu việc đàm phán và trò chuyện trực tiếp, vốn rất cần thiết cho nền chính trị Ấn Độ thế kỷ 18. Kết quả là, nó dẫn đến sự tước đoạt và làm sụp đổ một khu vực từng rất trù phú. Người Anh áp dụng 3 loại hệ thống thu thuế chính. Một là Zamindari, chủ yếu ở miền đông Ấn Độ và 1/3 lãnh thổ của thống đốc Madras, nơi người Anh thu thuế qua các lãnh chúa địa phương. Hai là Rayawari hoặc Ryotwari, ở phần lớn miền Nam và một phần miền Bắc, nơi nông dân nộp thuế trực tiếp cho công ty Đông Ấn. Và cuối cùng là Mahawari, ở miền Tây Ấn Độ, thu thuế dựa trên Mahan, làng hoặc một nhóm làng, người đứng đầu cộng đồng sẽ đại diện nộp thuế. Người Anh giới thiệu hình thức định cư vĩnh viễn về thuế đất vào năm 1793, như một phần của hệ thống Zamindari. Theo hình thức này, những người canh tác Ấn Độ bị tính thuế không dựa trên cơ sở truyền thống, là một phần của sản lượng thu hoạch, mà dựa trên tỷ lệ phần trăm tiền thuê đất của họ. Hệ thống này có nghĩa là, nếu vụ mùa của nông dân thất bát, anh ta vẫn không được miễn thuế. Đôi khi, mức thuế mà người Anh yêu cầu, dựa trên giá trị tiềm năng chứ không phải giá trị thực tế của đất, vượt quá toàn bộ doanh thu từ nó. Ở các khu vực Ryotwari và Mahawari, yêu cầu về doanh thu không được dựa vào hình thức định cư vĩnh viễn, mà được sửa đổi và tăng cường định kỳ, với những kết quả thậm chí còn nặng nề hơn. Để làm mọi thứ phức tạp hơn, doanh thu phải được trả cho nhà nước thuộc địa ở khắp mọi nơi bằng tiền mặt, thay vì bằng hiện vật, dù trực tiếp từ nông dân hay thông qua các trung gian. Có một cuộc trưng thu lớn, nhằm vào doanh thu hoặc tiền thuê ở khắp mọi nơi, cho đến những năm 1880, sau đó, thậm chí còn có những khoản tiền lớn hơn, được vắt kiệt từ nông dân từ những năm 1880 đến 1920, bằng cơ chế nợ nần. William Digby tính toán rằng, các nông dân canh tác Ấn Độ, ở các khu vực ngoài khu định cư vĩnh viễn, chỉ nhận được một nửa lượng thức ăn trong năm so với ông nội của họ, và chỉ 1/3 so với ông cố của họ. Tuy nhiên, bất chấp những sự thật như vậy, thuế đất vẫn bị thu nghiêm ngặt nhất, phải được trả cho chính phủ bằng tiền xu trước khi thu hoạch mùa màng. Giám mục Heber thừa nhận vào năm 1826, không một vị vương công bản địa nào đòi hỏi khoản tô thuế như chúng ta. Romesh Chandra Dutt, một tiếng nói sớm của chủ nghĩa dân tộc kinh tế Ấn Độ, một người được giáo dục theo kiểu Anh, thừa nhận, một số nhà cai trị Hồi giáo trước đó, cũng từng áp đặt những khoản thuế nặng nề, nhưng chỉ ra rằng, sự khác biệt là ở chỗ, những gì các nhà cai trị Hồi giáo yêu cầu, họ không bao giờ có thể thực hiện đầy đủ. Nhưng những gì các nhà cai trị Anh yêu cầu, họ phải thực hiện một cách mạnh mẽ. Thuế đất áp đặt ở Ấn Độ trung bình từ 80 đến 90% tiền thuê. Trong vòng 30 năm, doanh thu đất đai chỉ riêng ở Bengal tăng từ 817.337 bảng Anh lên 2.680.000 bảng Anh. Sự bóc lột này có thể được bào chữa một phần, nếu các khoản thuế được trả lại cho nông dân dưới dạng hàng hóa hoặc dịch vụ công cộng, nhưng các khoản thuế đó được gửi đến chính phủ Anh ở London. Hệ thống định cư vĩnh viễn chứng tỏ sự đàn áp của nó đối với nền kinh tế Ấn Độ, gần như phá hủy nông nghiệp Ấn Độ. Thuế và các điều kiện sống chung dưới thời công ty Đông Ấn quá khó chịu và nặng nề đến mức rất nhiều người phải bỏ nhà cửa truyền thống của họ để tìm nơi trú ẩn ở các vùng đất ngoài phạm vi quyền hạn của công ty, trong khi việc di cư của ngược lại từ các bang bản địa sang Ấn Độ thuộc Anh thì chưa từng xảy ra trong phần lớn thế kỷ 19. Công ty không quan tâm đến tệ nạn mê tín dị đoan, hệ thống xã hội hay những sự sỉ nhục mà người Ấn Độ gây ra cho nhau, miễn là họ trả thuế cho công ty. Thuế được chính thức thu cho các mục đích cụ thể là cải thiện các thị trấn, xây cầu và kênh đào, hồ chứa và công sự, nhưng, như Burke chỉ ra trong nghị viện, công việc sớm bị lãng quên và thuế vẫn tiếp tục được thu. Một ủy ban của Hạ viện Anh tuyên bố, toàn bộ hệ thống doanh thu tự nó giải quyết, về phía các quan chức công, thành thói quen bóc lột và bất công, trong khi những gì còn lại cho nông dân Ấn Độ chỉ là những gì anh ta có thể kiếm được bằng cách trốn tránh và che giấu. Các hệ thống thuế Ryotwari và Mahawari còn có thêm đặc điểm là bãi bỏ tất cả tài sản tư nhân, vốn thuộc về cả giới thượng lưu lẫn tầng lớp canh tác thấp kém, từ đó xóa bỏ các truyền thống và mối liên kết hàng thế kỷ giúp gắn bó con người với đất đai. Ở Bengal, người Anh phớt lờ quyền thừa kế của các chủ đất, công ty bán các điền trang của họ bằng cách đấu giá để tăng doanh thu. Chừng nào công ty Đông Ấn còn nắm quyền, lợi nhuận của nó tăng vọt đến mức cổ tức công ty trả ra trở thành huyền thoại,
khiến cổ phiếu tăng vọt của nó trở thành thứ được các nhà đầu tư Anh săn đón nhiều nhất. Khi sự quản lý yếu kém và sự áp bức của nó lên đến đỉnh điểm trong cuộc nổi dậy năm 1857, được nhiều nhà sử học Ấn Độ gọi là cuộc chiến giành độc lập đầu tiên, nhưng bị chính người Anh tầm thường hóa là cuộc binh biến Sepoy. Cuộc nổi dậy giúp Hoàng gia Anh tiếp quản việc quản lý viên ngọc quý trên vương miện của đế chế rộng lớn. Nhưng Ấn Độ phải trả tiền cho công ty để đổi lấy đặc quyền này, cộng thêm khoản tiền mua lại hậu hĩnh, được ghi vào nợ công của Ấn Độ, để được hoàn trả cho nước Anh, cả gốc lẫn lãi suất hào phóng, bằng cách đánh thuế những nạn nhân, chính là người dân Ấn Độ. Và mục tiêu vẫn không thay đổi, lợi ích lớn hơn của nước Anh. Hút kiệt tài nguyên từ Ấn Độ vẫn là một phần rõ ràng trong chính sách của Anh. Hầu tước Salisbury dùng một phép ẩn dụ đầy màu sắc khi làm Thứ trưởng Ngoại giao về Ấn Độ, vào những năm 1860 và 1870, đã nói, vì Ấn Độ sắp bị vắt kiệt máu, giao trích nên được hướng vào những bộ phận máu đang tắc nghẽn, thay vì những bộ phận vốn đang yếu ớt vì thiếu máu. Máu, tất nhiên là tiền, và sự tắc nghẽn của nó mang lại nhiều nguồn doanh thu hơn so với các khu vực yếu ớt. Salisbury sau đó trở thành Thủ tướng Anh. Cecil Rhodes công khai thừa nhận, chủ nghĩa đế quốc là một giải pháp thiết yếu cho những tiếng kêu đòi bánh mì của tầng lớp lao động thất nghiệp ở Anh, và đó là trách nhiệm của các nhà lãnh đạo thuộc địa trong việc giành đất để định cư dân số dư thừa, cũng như tạo thị trường cho hàng hóa từ các nhà máy của Anh. Swami Vivekananda, nhà hiền triết, nhà cải cách và nhà tư tưởng Ấn Độ, xem người Anh như một đẳng cấp giống như Vezia, bị chi phối bởi logic thương mại và thuần túy các cân nhắc về tiền bạc, những người hiểu giá của mọi thứ họ tìm thấy ở Ấn Độ, nhưng không hiểu giá trị của bất cứ điều gì. Tiểu thuyết gia người Bengali, Bankim Chandra Chatterjee, viết về người Anh, những người không thể kiểm soát lòng tham của mình, và trong từ vựng của họ, từ đạo đức không tồn tại. Vào cuối thế kỷ 19, Ấn Độ là nguồn thu nhập lớn nhất của Anh, là nước mua hàng xuất khẩu lớn nhất của Anh trên thế giới, là nguồn việc làm được trả lương cao cho các công chức và binh lính Anh, tất cả đều do Ấn Độ tự chi trả. Người Ấn Độ đúng nghĩa đen, họ tự trả tiền cho sự áp bức của chính mình. Thuế vẫn nặng nề, thuế nông nghiệp chiếm ít nhất một nửa sản lượng gộp, thường là nhiều hơn, khiến người nông dân có ít lương thực hơn mức cần thiết để nuôi sống bản thân và gia đình. Ước tính của Anh thừa nhận, thuế cao gấp 2 hoặc 3 lần so với bất kỳ thời kỳ nào, dưới sự cai trị không phải của Anh, không thể chối cãi là cao hơn bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới. Mỗi tổng đốc của Anh chuyển một lượng lớn tài sản về Anh, điều tương tự xảy ra với các công chức, thương nhân và binh lính Anh làm việc tại Ấn Độ. Sau vỏn vẹn 24 năm phục vụ, bao gồm cả 4 năm nghỉ phép tại quê nhà, công chức Anh được quyền nghỉ hưu tại quê nhà với một khoản lương hưu hào phóng, do người nộp thuế Ấn Độ chi trả. Ramsay MacDonald ước tính vào cuối những năm 1920, khoảng 7.300 người Anh đang nhận khoảng 20 triệu bảng Anh hàng năm từ Ấn Độ, dưới dạng lương hưu. Trong khi doanh thu của Anh tăng vọt, nợ quốc gia của Ấn Độ tăng lên theo cấp số nhân. Một nửa doanh thu của Ấn Độ chảy ra khỏi Ấn Độ, chủ yếu sang Anh. Thuế của Ấn Độ không chỉ trả cho quân đội Ấn Độ thuộc Anh, vốn được cho là duy trì an ninh của đất nước, mà còn cho một loạt các cuộc viễn chinh thuộc địa nước ngoài, nhằm thúc đẩy vinh quang lớn hơn của đế chế Anh, từ Miến Điện đến Mesopotamia. Vào năm 1922, 64% tổng doanh thu của chính phủ Ấn Độ được dành để trả cho quân đội Ấn Độ thuộc Anh, được điều động ra nước ngoài. Không có quân đội nào khác trên thế giới, như Duran nhận xét vào thời điểm đó, tiêu thụ một tỷ lệ lớn doanh thu công như vậy. Thật đáng kinh ngạc khi biết, các khoản tiền bị rút ruột khỏi Ấn Độ một cách trắng trợn như thế nào. Ngay cả các bảng kê khai kế toán, cũng phải chịu những mục nhập hoàn toàn dùng từ giảm nhẹ để che giấu sự bóc lột. Khi phân tích số liệu thương mại cho thấy, một thặng dư đáng kể khi trừ đi một lượng lớn tài sản theo các tiêu đề, chi phí trong nước, và các khoản vô hình khác, đã khiến Ấn Độ rơi vào một thâm hụt dòng khổng lồ. Paul Baran tính toán rằng 8% GNP của Ấn Độ được chuyển sang Anh mỗi năm. Không có gì ngạc nhiên khi nhà dân tộc chủ nghĩa Ấn Độ thế kỷ 19, Dadabhai Naoroji, tìm thấy bằng chứng ngay cả trong các báo cáo công khai của đế chế Anh, để phát triển lý thuyết cạn kiệt của ông về sự bóc lột và lên án những kẻ thực dân tạo ra nghèo đói ở Ấn Độ, thông qua những gì ông gọi một cách ngoại giao là các thực tiễn phi Anh của họ. Naoroji lập luận, Ấn Độ xuất khẩu trung bình 13 triệu bảng Anh hàng hóa sang Anh mỗi năm, từ năm 1813 đến 1872, mà không có sự hoàn lại tiền tương ứng. Trên thực tế, các khoản thanh toán cho những người cư trú ở Anh, dù là lợi nhuận cho cổ đông công ty, cổ tức cho nhà đầu tư đường sắt, hay lương hưu cho các quan chức nghỉ hưu,
gây ra khoản lỗ 30 triệu bảng Anh mỗi năm. Những khoản đầu tư nhỏ nhoi đến từ Anh, chỉ phục vụ lợi ích đế quốc. Ấn Độ bị cạn kiệt, kiệt sức và chảy máu bởi sự rút ráo tài nguyên này, khiến nước này dễ bị nạn đói, nghèo đói và đau khổ. Các tính toán rộng rãi và chi tiết của William Digby, nhà văn Anh, chỉ ra sự nghèo đói của người dân Ấn Độ, cùng sự chiếm đoạt có hệ thống của cải của Ấn Độ bởi Anh, bao gồm cả sự thật rằng, lương của quan chức ngoại giao Anh phụ trách về Ấn Độ vào năm 1901, do thuế của Ấn Độ chi trả, tương đương với thu nhập trung bình hàng năm của 90.000 người Ấn Độ. Angus Maddison kết luận, không thể phủ nhận rằng, có một dòng chảy ra đáng kể kéo dài trong 190 năm. Nếu những khoản tiền này được đầu tư vào Ấn Độ, chúng có thể đóng góp đáng kể vào việc nâng cao mức thu nhập. Các khoản chuyển giao chính thức và kiều hối cá nhân sang Vương quốc Anh từ thu nhập của Ấn Độ, bị làm trầm trọng thêm bởi mức lương quá cao cho các quan chức Anh. Tất nhiên, điều đó không giúp ích gì cho Ấn Độ, khi chính quyền Anh ở đây là một chế độ của những người ngoại quốc, với lợi ích tài chính nằm ở Anh. Trong quá khứ, nếu một chính quyền Ấn Độ nắm quyền, thu nhập từ dịch vụ chính phủ sẽ được tiết kiệm và chi tiêu tại địa phương. Thay vào đó, tất cả đều chảy vào tay người nước ngoài, những người này, đến lượt họ, lại gửi ra nước ngoài, nơi lợi ích thực sự của họ nằm ở đó. Trong hầu hết các xã hội, thu nhập của các lãnh chúa là một nguồn phát triển kinh tế quan trọng, vì nó đặt sức mua vào tay những người có thể chi tiêu vì lợi ích địa phương, và gián tiếp thúc đẩy ngành công nghiệp địa phương. Nhưng mức lương và phụ cấp xa hoa của chính phủ Ấn Độ lại được trả cho những người có cam kết ở Anh, vốn có sở thích đối với hàng hóa nước ngoài ở Ấn Độ. Điều này làm tăng nhập khẩu các mặt hàng tiêu dùng của Anh, gây tổn hại sâu sắc đến các ngành công nghiệp địa phương. Các nhà sản xuất hàng xa xỉ, thợ thủ công, thợ dệt lụa và muslin cao cấp, những người tìm thấy rất ít hoặc không có thị hiếu đối với các sản phẩm của họ trong giới quan chức người Anh, và đặc biệt là các phu nhân người Anh đỏng đảnh của họ. Vào năm 1901, William Digby tính toán, tổng số tiền ròng bị vắt kiệt ở Ấn Độ, do sự cạn kiệt kinh tế trong thế kỷ 19, với độ chính xác đáng kinh ngạc, là 4 tỷ 187 triệu 922.812 bảng Anh. 5. Máu và tiền, sự hy sinh của Ấn Độ vì vinh quang đế quốc Anh. Ấn Độ đóng góp một vai trò lớn vào sự bành trướng đế quốc của Anh, còn thể hiện qua tần suất các đội quân được điều động ra nước ngoài, phục vụ các cuộc chiến không liên quan gì đến Ấn Độ, mà hoàn toàn liên quan đến việc bảo vệ hoặc mở rộng lợi ích của Anh. Và tất cả điều này đều được thực hiện bằng tiền của Ấn Độ, đặc biệt là thuế đất, bóc lột từ sức lao động của nông dân khốn khổ, hoặc thu được từ các tiểu vương quốc khác nhau thông qua các liên minh phụ thuộc. Một danh sách các đợt triển khai quân đội Ấn Độ ra nước ngoài của người Anh trong thế kỷ 19 và thập kỷ đầu tiên của thế kỷ 20, rất đáng để xem xét. Xung đột ở Trung Quốc, 1860, 1900 và 1901. Ethiopia, 1867, 1868. Mã Lai, 1875. Malta, 1878. Ai Cập, 1882. Sudan, 1883 đến 1886 và 1896. Miến Điện, 1885. Đông Phi, 1896 đến 1898. Somali, 1890, 1902 đến 1904. Nam Phi, 1899, nhưng chỉ có quân da trắng, và Tây Tạng, 1904. Một số con số đáng kể cần kể đến, 3.787 binh lính Ấn Độ đóng góp vào chiến tranh với Trung Quốc năm 1839 đến 1842, kết thúc bằng Hiệp ước Thiên Tân, 1842, và quyền kiểm soát Quảng Châu. 11.000 quân được gửi vào năm 1860 đến Trung Quốc, chiến dịch của họ kết thúc bằng việc chiếm giữ và kiểm soát Bắc Kinh. 12.000 quân để giải cứu các tù binh Anh khỏi Abyssinia, Ethiopia, 9.444 quân và hơn 1.479.000 rupee, đóng góp vào việc đàn áp cuộc nổi dậy ở Ai Cập vào năm 1882 và 1896. 1.219 binh lính được điều động để dập tắt cuộc binh biến ở Đông Phi. Anh sử dụng quân đội Ấn Độ thuộc Anh để hoàn thành cuộc chinh phục tiểu lục địa Ấn Độ trong chiến tranh Kandyan năm 1818 ở Ceylon, Sri Lanka, và chiến tranh Miến Điện năm 1824 đến 1826, trong đó 6 trong số 7 binh lính của quân đội Ấn Độ thuộc Anh thương vong do bệnh tật hoặc chiến tranh. Cho đến tận Thế chiến II, trong số, một vài trong số ít, những người dũng cảm bảo vệ nước Anh, chống lại cuộc xâm lược của Đức trong trận chiến nước Anh, có các phi công chiến đấu Ấn Độ,
bao gồm một người Sikh kiên cường, đặt tên cho máy bay chiến đấu Hurricane của mình là Amritsar. Người Anh có một đội quân thường trực 230.000 người vào cuối thế kỷ 19, 2/3 trong số đó được trả bằng thuế của Ấn Độ. Mỗi binh lính Anh đóng quân ở Ấn Độ đều phải được trả lương, trang bị và nuôi dưỡng, và cuối cùng được cấp lương hưu bởi chính phủ Ấn Độ, chứ không phải của Anh. Có sự chênh lệch đáng kể về cấp bậc, lương, thăng cấp, lương hưu, tiện nghi và khẩu phần ăn giữa binh lính châu Âu và Ấn Độ. Bánh quy, gạo, bột mì, nho khô, rượu vang, thịt lợn và thịt bò được cấp cho binh lính châu Âu đều từ sản xuất của Ấn Độ. Ngoài binh lính, kỹ năng lao động và thương mại của Ấn Độ cũng giúp củng cố sự cai trị của đế quốc Anh ở nhiều thuộc địa của Anh ở nước ngoài. Lao động Ấn Độ được sử dụng để thúc đẩy nông nghiệp đồn điền ở Mã Lai, Đông Nam châu Phi và Thái Bình Dương, xây dựng đường sắt ở Uganda, biến Miến Điện thành vựa lúa của Đông Nam Á. Các nhà bán lẻ và thương nhân Ấn Độ phát triển cơ sở hạ tầng thương mại, với chi phí thấp hơn so với các đối tác châu Âu của họ. Người Ấn Độ cũng quản lý, tất nhiên là ở các vị trí cấp dưới, các thuộc địa ở Trung Quốc và châu Phi. Trong thế kỷ 19, một số lượng lớn trong số họ bị buộc phải di cư như tù nhân hoặc lao động giao kèo đến các thuộc địa xa xôi của Anh. Nhưng Ấn Độ bị từ chối mọi phần thưởng hay lợi ích của chủ nghĩa đế quốc. Sự hy sinh mà quân đội Ấn Độ đổ máu cho lợi ích nước Anh, mà kết quả của nó vẫn còn kéo dài đến ngày nay, không được công nhận bằng bất kỳ khoản bồi thường nào, dù cho họ hay gia đình họ để lại. Và tất nhiên, cũng không bằng bất kỳ sự gia tăng đáng kể nào đối với phúc lợi của Ấn Độ. Trong thời kỳ cai trị của công ty Đông Ấn, việc bất chấp các hiệp ước, các cam kết long trọng, và thậm chí, cả việc thanh toán các khoản tiền mà người Anh yêu cầu để đổi lấy hòa bình, rồi bị lật lọng, đã trở thành huyền thoại. Hyder Ali, một hoàng tử chiến binh mà quân đội công ty tấn công không có lý do, ông coi công ty Đông Ấn là những kẻ vô tín và chiếm đoạt nhất loài người. William Howitt than thở, cuộc sống con người và phúc lợi con người, ngay cả đến ngày nay, ít có trọng lượng như thế nào trong cán cân so với sự thống trị và lòng tham. Chúng ta không nghe thấy bất kỳ sự kinh hoàng và bạo lực nào mà chúng ta đã gây ra, từ cuộc xâm lược đầu tiên của Bengal đến những cuộc xâm lược Nepal và Miến Điện. Chúng ta chỉ có những lời ca ngợi về những gì đế chế đạt được. Hãy xem chúng ta đã giành được một đế chế huy hoàng đến mức nào. Việc Hoàng gia Anh tiếp quản trách nhiệm ở Ấn Độ lại sinh ra một khẩu hiệu mới, biện minh cho sự bóc lột của người Anh ở thuộc địa. Đó là cái vỏ bọc, nước Anh sẽ cai trị vì phúc lợi của người dân Ấn Độ. George Bernard Shaw từng nhận xét, khi một người Anh muốn điều gì đó, anh ta không bao giờ công khai thừa nhận mình muốn nó. Thay vào đó, mong muốn của anh ta được thể hiện thành một niềm tin cháy bỏng rằng, đó là bổn phận đạo đức và tôn giáo của anh ta, để chinh phục những người sở hữu thứ mà anh ta muốn. Will Durant chỉ trích gay gắt sự giả dối này, đạo đức giả được thêm vào hành vi tàn bạo, trong khi cuộc cướp bóc vẫn tiếp diễn. William Howitt viết một cách phẫn nộ vào năm 1829, cách mà công ty Đông Ấn chiếm hữu Hindustan, Ấn Độ, là ghê tởm và phi Kitô giáo nhất có thể hình dung được. Hệ thống, trong hơn một thế kỷ, kiên trì làm việc để tước đoạt lãnh địa của các vương công bản địa, điều đó lại dưới những lý do thiêng liêng nhất về quyền và sự tiện lợi, là một hệ thống tra tấn tinh vi, hơn bất kỳ sự chuyên chế vương quyền hay giáo quyền nào từng được khám phá ra trước đây. Nhưng như Ferdinand Mao, một hậu duệ của một vị tướng nổi tiếng của công ty, gần đây từng giải thích, tất cả chỉ là logic đơn giản của chủ nghĩa tư bản, đế chế Anh ở Ấn Độ là sự sáng tạo của các thương gia, nó vẫn cốt lõi là một doanh nghiệp thương mại, phải hoạt động có lợi nhuận và phản ứng với những thăng trầm của thị trường. Đằng sau những cầu vai và tiếng leng keng của dây nịt, những buổi tiếp tân và những buổi khiêu vũ tại tòa nhà chính phủ, là sự tính toán lạnh lùng của thành phố London. Trong cuốn Nghèo đói và sự cai trị phi Anh ở Ấn Độ, Dadabhai Naoroji, người vào năm 1892 trở thành người Ấn Độ đầu tiên được bầu vào Hạ viện Anh, để biện hộ cho Ấn Độ tại nền mẫu của các nghị viện, bằng cách kêu gọi một cách vô ích đến bản chất tốt đẹp hơn của người Anh, đã đưa ra lời buộc tội sau đây, hoàn toàn dựa trên lời lẽ của chính người Anh. Ngài Montgomery Martin, sau khi kiểm tra tình trạng của một số tỉnh Bengal và Bihar, đã nói vào năm 1838, trong cuốn Đông Ấn của ông ấy rằng, không thể không nhận thấy hai sự thật đặc biệt nổi bật, thứ nhất là sự giàu có của vùng đất được khảo sát, và thứ hai, sự nghèo đói của cư dân. Trong 30 năm, khoản rút giáo hàng năm 3 triệu bảng Anh từ Ấn Độ thuộc Anh đã lên tới, với lãi kép, số tiền khổng lồ 723 triệu 900 nghìn bảng Anh. Một sự rút giáo liên tục và tích lũy như vậy, ngay cả ở Anh, cũng sẽ sớm làm nó nghèo đi.
Vậy thì tác động của nó lên Ấn Độ phải khắc nghiệt đến mức nào, khi tiền lương của một người lao động là từ 2 xu đến 3 xu một ngày? George Wingate nói vào năm 1859, thuế được chi tiêu trong nước mà chúng được thu, hoàn toàn khác về tác động so với thuế được thu ở một nước và chi tiêu ở một nước khác. Trong trường hợp trước, thuế thu từ dân cư lại được trả lại cho các tầng lớp lao động. Nhưng trường hợp còn lại thì hoàn toàn khác, khi thuế không được chi tiêu trong đất nước mà chúng được thu. Chúng tạo thành một sự mất mát tuyệt đối và sự tiêu vong của toàn bộ số tiền bị rút khỏi quốc gia bị đánh thuế. Tiền đó có thể bị ném xuống biển cũng được. Đó là bản chất của công vật mà chúng ta đã đòi hỏi từ Ấn Độ bấy lâu nay. Ý kiến của ông Frederick Johnson, những ngày tươi đẹp của Ấn Độ đã qua rồi, vùng đất ấy bị rút cạn một phần lớn sự giàu có mà nó từng sở hữu, năng lượng của Ấn Độ bị hạn chế bởi một hệ thống cai trị tồi tệ, mà lợi ích của hàng triệu người bị hy sinh vì lợi ích của một số ít. Sự nghèo đói dần dần của người dân và đất nước, dưới chế độ cai trị do chính phủ Anh thiết lập, làm đẩy nhanh sự sụp đổ của họ.